Cuộc đời của phần lớn chúng ta được lập trình bằng một câu nói quen thuộc. Chỉ cần có được thứ đó, mình sẽ hạnh phúc. Đó có thể là mức lương 10 triệu khi bạn đang chật vật ở mức 5 triệu. Đó có thể là chiếc điện thoại đời mới nhất mà bạn thao thức hàng đêm, hay đơn giản là một chiếc xe máy để chấm dứt những ngày tháng chật chội trên xe buýt. Nhưng hãy thành thật với ký ức của chính mình. Lần cuối cùng bạn đạt được thứ mình từng ngày đêm khao khát, niềm vui ấy kéo dài được bao lâu? 1 tháng, 1 tuần, hay chỉ là khoảnh khắc bạn xé lớp giấy ni lông bọc ngoài món đồ mới? Sự thật là chúng ta đang sống trong một ảo giác sinh học. Thứ tạo ra cảm giác dạo dực, hạnh phúc không phải là bản thân vật chất, mà là cảm giác chờ đợi vật chất. Hệ thần kinh của con người tiết ra những hóa chất hưng phấn mạnh mẽ nhất khi chúng ta đang trên đường săn đuổi. Nhưng ngay tại giây phút bạn cầm món đồ trên tay hoặc nhận thông báo lương về tài khoản, dòng chảy hóa chất ấy lập tức bị ngắt đi. Bạn rơi vào trạng thái hụt hẫng và não bộ của bạn một cách lạnh lùng dán lên món đồ từng là giấc mơ ấy một cái nhãn mới: sự bình thường. Trong tâm lý học, người ta gọi hiện tượng này là vòng xoáy khoái lạc. Nó hoạt động như một chiếc máy chạy bộ vô hình. Bạn tốn rất nhiều sức lực, nhịp tim đập liên hồi, nhưng thực chất bạn không tiến thêm được một bước nào về phía sự bình yên. Hãy nhìn vào những nấc thang của tài chính. Khi bạn kiếm được 5 triệu, 10 triệu là một gia tài. Khi đạt được 10 triệu, bạn hạnh phúc được vài tháng, nhưng rất nhanh sau đó, tâm trí bạn âm thầm thiết lập 10 triệu trở thành mức sinh tồn cơ bản. Sự hiển nhiên xuất hiện, và để kích hoạt lại cảm giác hưng phấn đã mất, bản ngã buộc bạn phải nhìn sang những người xung quanh và phóng chiếu một mục tiêu lớn hơn, 20 triệu rồi 30 triệu. Đã bao giờ bạn dừng lại và nhận ra số tiền bạn đang kiếm được ngày hôm nay chính xác là con số mà vài năm trước bạn từng quỳ gối cầu xin để có được? Vậy tại sao hiện tại bạn vẫn thấy thiếu thốn? Bản ngã của con người là một cái thùng không đáy, nó không bao giờ biết đủ, bởi vì sự đủ đồng nghĩa với việc nó không còn mục tiêu để bám víu. Nó ép bạn phải liên tục chạy, liên tục khao khát, dùng những mục tiêu hữu hạn để cố gắng lấp đầy một khoảng trống vô hạn ở bên trong. Không dừng lại ở sự nhàm chán, chiếc bẫy của vật chất còn tiến hóa thành một hình thái nguy hiểm hơn: sự lệ thuộc. Chúng ta lầm tưởng rằng công nghệ và tiện nghi sinh ra để phục vụ mình, nhưng hãy nhìn sâu hơn một chút. 10 năm trước, chúng ta có thể sống khỏe mạnh và ngủ ngon lành trong cái nóng oi bức của mùa hè chỉ với một chiếc quạt máy. Cơ thể có một sức chịu đựng tự nhiên tuyệt vời. Và rồi, chiếc máy lại xuất hiện. Những ngày đầu tiên, nó là thiên đường. Nhưng chỉ một thời gian ngắn sau, cơ thể và tâm trí bạn đánh mất hoàn toàn khả năng thích nghi. Mức 25 độ C trở thành tiêu chuẩn bắt buộc để sinh tồn. Bây giờ, chỉ cần cúp điện hoặc nhiệt độ nhích lên vài độ, bạn lập tức cáu gắt, trằn trọc và khổ sở. Điều tương tự xảy ra với Wi-Fi, với điện thoại thông minh, với máy giặt. Khi chưa có, ta không thấy thiếu. Khi có rồi, ta bị trói buộc. Bạn đang làm chủ các tiện nghi, hay bạn đã tự nguyện nộp lại sự thong dong của mình cho những cỗ máy vô tri? Ai mới thực sự là kẻ đang phục vụ ai? Có một sự thật trớ trêu đến tàn nhẫn trong cấu trúc của tâm trí. Chúng ta rất dễ chán những gì mình đang có, nhưng lại đau khổ tột cùng nếu mất đi chúng. Bạn có thể chán ngấy chiếc điện thoại đã dùng 2 năm, bạn vứt nó lăn lóc trên giường, không màng lau chùi. Nhưng nếu ngày mai nó bị mất cắp hay vô tình rơi vỡ, bạn sẽ nổi trận lôi đình. Bạn tức giận, xót xa và dằn vặt. Bạn đau khổ vì tiếc chiếc điện thoại cũ kỹ đó sao? Không hề. Đằng nào bạn cũng đã chán nó cơ mà. Bạn đau khổ vì quyền sở hữu của mình bị tước đoạt. Bản ngã cảm thấy lãnh thổ của nó bị thu hẹp, tài sản của tôi bị xâm phạm. Sự phản kháng lại việc mất đi những gì được dán mác của ta chính là nguồn cơn của sự giằng xé. Cái khổ không nằm ở vật chất bị vỡ. Cái khổ nằm ở chỗ sự bám víu của tâm trí bị cưỡng chế cắt đứt. Tiện nghi, tiền bạc, vật chất, tự thân chúng không có lỗi. Chúng chỉ là phương tiện để giúp cuộc sống trở nên dễ chịu, thoải mái hơn. Vấn đề chỉ phát sinh khi cố gắng vắt kiệt hạnh phúc từ những thứ bản chất luôn luôn thay đổi.
khi vòng xoáy khoái lạc tiếp tục quay và xã hội tiếp tục gieo rắc vào đầu bạn những nhu cầu mới. Ở lần tới, khi bạn đánh đổi thời gian, sức khỏe và sự bình yên nội tâm để rước về một món đồ mới, bạn đang mua lấy tự do hay chỉ đang bỏ tiền ra để nâng cấp những chiếc lồng giam của chính mình?